Chúng ta vẫn thường tự hào mình là con rồng cháu tiên, là con cháu của Kinh Dương Vương. Nhưng đã bao giờ bạn tự hỏi, nước Xích Quỷ hùng mạnh, bao trùm cả vùng Hoa Nam thực sự tồn tại? Hay chỉ là một ước vọng về một thuở huy hoàng của cha ông ta trong tần thức? Tại sao một đế chế rộng lớn như vậy lại biến mất không dấu vết trong chính sử? Một cương vực theo ghi chép là vô cùng vĩ đại, trải dài từ tận hồ Động Đình ở phía Bắc, kéo đến giáp nước Hồ Tôn ở phía Nam. Đó là một vùng đất trù phú, nơi được cho là khởi nguồn của nền văn minh lúa nước rực rỡ. Hàng nghìn năm trôi qua, người ta đào lên được những chiếc trống đồng tinh xảo, phát hiện ra những di chỉ khảo cổ đồ sộ dưới lòng đất Phương Nam. Nhưng tuyệt nhiên, không có một thành quách, không có một dòng văn tự đương thời nào khắc lại cái tên Xích Quỷ. Phải chăng lớp sương mù của thời đại đã vùi lấp một sự thật chấn động? Hoặc chúng ta đang giải mã sai những thông điệp mà người xưa để lại? Chào mừng các bạn đã đến với Soi Sử. Hôm nay, hãy cùng mình ghép nối những mảnh vỡ năm của huyền thoại, đối chiếu với những phát hiện khảo cổ học mới nhất để lật mở một trong những bí ẩn lớn nhất về cội nguồn dân tộc. Bắt đầu thôi! Để bắt đầu hành trình truy nguyên, chúng ta phải lật lại trang sử có giá trị nền tảng nhất của nước nhà, Đại Việt Sử Ký Toàn Thư. Bản quốc sử do sử gia Ngô Sĩ Liên biên soạn vào thế kỷ 15 chính là tài liệu chính thống đầu tiên ghi chép một cách hệ thống về Kinh Dương Vương và nước Xích Quỷ. Theo Kỷ Hồng Bàng Thị, câu chuyện bắt đầu từ Đế Minh, cháu ba đời của Viêm Đế Thần Nông. Trong một lần đi tuần thú phương Nam đến vùng núi Ngũ Lĩnh, Đế Minh đã gặp và kết hôn với một nàng tiên là Vũ Tiên Nữ, sinh ra một người con trai tên là Lộc Tục. Lộc Tục vô cùng thông minh, sáng dạ nên được vua cha yêu quý, muốn truyền ngôi báu cho cai quản cả thiên hạ. Nhưng Lộc Tục vốn khiêm nhường, kiên quyết nhường ngôi cho anh trai là Đế Nghi. Cuối cùng, để vẹn cả đôi đường, Đế Minh quyết định chia thiên hạ làm hai. Từ núi Ngũ Lĩnh về phương Bắc giao cho Đế Nghi, còn từ núi Ngũ Lĩnh về phương Nam thì giao cho Lộc Tục. Lộc Tục lên ngôi, xưng là Kinh Dương Vương, đặt tên nước là Xích Quỷ. Cột mốc thời gian được ghi chép lại cho sự kiện chấn động này là năm Nhâm Tuất, tức là khoảng năm 2879 trước Công nguyên. Đến đây, các bạn hãy cùng mình dừng lại một chút, lấy bản đồ ra và nhìn vào cương vực của nước Xích Quỷ được ghi trong chính sử. Phía Bắc giáp hồ Động Đình, ngày nay thuộc tỉnh Hồ Nam, Trung Quốc. Phía Nam giáp nước Hồ Tôn, tức là vùng đất Chiêm Thành xưa. Phía Tây giáp Ba Thục, nay thuộc Tứ Xuyên. Và phía Đông giáp Biển Lớn. Các bạn có nhận ra sự choáng ngợp ở đây không? Nếu áp cương vực này lên bản đồ hiện đại, nó bao trùm toàn bộ khu vực Lưỡng Quảng, Vân Nam, Hồ Nam, Giang Tây của Trung Quốc ngày nay và trải dài xuống tận miền Trung Việt Nam. Một vùng lãnh thổ vĩ đại, thống nhất toàn bộ các khối cư dân Bách Việt dưới một lá cờ chung, tạo nên một đế chế khổng lồ ở phương Nam. Nhưng thưa các bạn, điểm nghẽn và cũng là nghịch lý lớn nhất của lịch sử chính là ở đây. Kinh Dương Vương lập quốc vào năm 2879 trước Công nguyên. Trong khi đó, Đại Việt Sử Ký Toàn Thư lại được hoàn thành vào năm 1479 sau Công nguyên. Khoảng cách giữa thời điểm sự kiện được cho là đã xảy ra và lúc nó được chính thức ghi chép lại vào quốc sử lên tới hơn 4.300 năm. Một độ trễ thời gian quá lớn, khổng lồ đối với bất kỳ một nền sử học nào. Vậy câu hỏi được đặt ra là Ngô Sĩ Liên đã lấy những tư liệu này từ đâu? Bởi vì trước đó, các bộ sử cổ hơn như Việt Sử Lược thời Trần hay Đại Việt Sử Ký của Lê Văn Hưu hoàn toàn không có một chữ nào nhắc đến Kinh Dương Vương hay nước Xích Quỷ. Phải chăng vị sử gia thời Lê đã chép lại nó từ những tập truyện dã sử mang đậm màu sắc thần thoại như Lĩnh Nam Trích Quái? Hay đây thực chất là một sự kiến tạo lịch sử có chủ đích của triều đình thời Lê Sơ? Chúng ta cần nhớ lại bối cảnh lúc đó. Đại Việt vừa đánh đuổi xong giặc Minh, lòng tự tôn dân tộc đang lên cao ngút trời. Việc tạo ra một vị thủy tổ ngang hàng với Tam Hoàng Ngũ Đế của phương Bắc, có lãnh thổ rạch ròi ở phương Nam, có nguồn gốc thần thánh, chẳng phải là một lời khẳng định đanh thép nhất về vị thế độc lập, ngang hàng và lâu đời của Đại Việt hay sao?
Nếu chỉ dừng lại ở việc đọc những dòng ghi chép trên những trang giấy muộn màng, nước xích quỷ có lẽ sẽ mãi mãi bị giới nghiên cứu xếp vào mảng thần thoại, là một sản phẩm của trí tưởng tượng dân gian kết hợp với ý đồ chính trị. Thế nhưng, lịch sử luôn biết cách tạo ra những cú lừa ngoạn mục. Khi chúng ta tạm gấp cuốn sử lại và nhìn vào những gì mà chiếc xẻng khảo cổ học vừa đào lên được từ sâu dưới lòng đất phương Nam, câu chuyện dường như lại rẽ sang một hướng hoàn toàn khác. Các bạn thân mến của Soi Sử, nếu đã đồng hành cùng kênh qua nhiều video, hẳn các bạn vẫn chưa quên những phân tích của chúng ta về bí ẩn của hệ thống chữ khỏa đầu, hay những thông điệp vũ trụ được mã hóa trên mặt trống đồng Đông Sơn. Hãy cùng suy ngẫm một chút. Kỹ thuật luyện kim đúc đồng đạt đến mức thượng thừa, đỉnh cao nghệ thuật chạm khắc, cùng một hệ thống lịch pháp nông nghiệp vô cùng chính xác. Những di sản vĩ đại ấy chắc chắn không thể tự nhiên nảy mầm và rực rỡ chỉ sau một đêm. Nó không thể nào là sản phẩm của một vài bộ lạc ăn lông ở lỗ vừa mới thoát thai khỏi thời kỳ đồ đá. Nó buộc phải là kết quả, là sự kế thừa của một nền văn minh đã phát triển rực rỡ trước đó hàng ngàn năm. Và để tìm kiếm cội nguồn của nền văn minh ấy, chúng ta không thể chỉ bó hẹp tầm nhìn ở lưu vực đồng bằng sông Hồng hay sông Mã. Chúng ta buộc phải mở rộng lăng kính, nhìn ngược lên phía Bắc, vượt qua đường biên giới chính trị hiện tại, để hướng về một vùng đất từng là cái nôi của lúa nước, khu vực phía nam sông Dương Tử. Trong suốt hàng thế kỷ, giới học thuật phương Tây và cả phương Bắc đều bị đóng đinh bởi một định kiến. Văn minh Trung Hoa bùng nổ từ lưu vực sông Hoàng Hà, và phương Nam chỉ là chốn man di mọi rợ, vùng đất hoang vu đầy chướng khí. Thế nhưng, lịch sử luôn ẩn chứa những cú lật kèo ngoạn mục. Những nhát cuốc khảo cổ học từ cuối thế kỷ 20 đã giáng một đòn chí mạng vào quan điểm bảo thủ này. Vào những năm 1980, giới khảo cổ học toàn cầu rúng động khi khai quật được văn hóa Lương Chử, Liang Chủ nằm ở khu vực Thái Hồ, hạ lưu sông Dương Tử. Nền văn minh này đồ sộ đến mức nào? Họ đã xây dựng những hệ thống đê điều khổng lồ, những đập nước bằng đất đá trải dài hàng chục km để kiểm soát lũ lụt và tưới tiêu cho những cánh đồng lúa nước bao la. Họ sở hữu những thành bang có tường bao quanh, quy mô lớn trước cả nhà Hạ của phương Bắc hàng thiên niên kỷ. Nhưng điểm khiến chúng ta phải nổi da gà chính là niên đại. Văn hóa Lương Chử tồn tại vào khoảng 3.400 đến 2.250 năm trước công nguyên. Các bạn nhận ra điều gì không? Cột mốc này bao trùm và hoàn toàn trùng khớp với con số năm 2879 trước công nguyên, thời điểm mà sử Việt ghi chép về sự ra đời của nước xích quỷ dưới thời Kinh Dương Vương. Tại di chỉ Lương Chử, người ta tìm thấy vô số đồ ngọc, đặc biệt là ngọc tông, được chạm khắc tinh xảo hình tượng thần nhân thú diện, mang bóng dáng của người đội mũ lông chim và biểu tượng mặt trời. Đó chính là tiền thân, là nguyên mẫu hoàn hảo không thể chối cãi của hình tượng chim lạc bay quanh mặt trời trên trống đồng Đông Sơn của tổ tiên chúng ta. Nhưng câu chuyện chưa dừng lại ở Lương Chử. Hãy cùng mình di chuyển sâu hơn vào đất liền, tiến về khu vực trung lưu sông Dương Tử. Tại đây, các nhà khảo cổ tiếp tục tìm thấy một nền văn minh rực rỡ không kém, văn hóa Thạch Gia Hà, Shijiahe. Thạch Gia Hà phát triển cực thịnh với những khu định cư khổng lồ, hàng triệu mảnh gốm đỏ và đặc biệt là sự xuất hiện của đồ đồng thau sơ kỳ. Nhưng chi tiết đắt giá nhất, chi tiết mang tính chất chìa khóa để giải mã sử Việt lại nằm ở vị trí địa lý của nó. Di chỉ Thạch Gia Hà nằm sát ngay khu vực Hồ Động Đình. Các bạn hãy nhớ lại đoạn đầu video. Đại Việt Sử Ký Toàn Thư đã chép rõ ràng: biên giới phía bắc của nước xích quỷ giáp Hồ Động Đình. Tại sao Ngô Sĩ Liên, một sử gia sống ở thế kỷ 15 tại kinh thành Thăng Long, lại có thể chỉ mặt gọi tên chính xác một hồ nước sâu trong nội địa Trung Hoa làm ranh giới quốc gia cổ đại? Nếu tổ tiên Bách Việt của chúng ta chưa từng sống ở đó, chưa từng làm chủ vùng đất đó và chưa từng mang theo ký ức tập thể ấy qua hàng ngàn năm nam tiến để chạy trốn sự đồng hóa, thì làm sao họ có thể xác định một tọa độ chính xác đến rùng mình như vậy? Đến đây, chúng ta phải đối mặt với một sự thật, và cũng là để giải oan cho những ghi chép của cha ông. Nhiều người thời nay mạnh miệng bác bỏ nước xích quỷ,
Bởi vì họ đang mắc một sai lầm chết người. Họ dùng lăng kính của người hiện đại, dùng mô hình của các triều đại phong kiến tập quyền như nhà Tần, nhà Hán để đi tìm một quốc gia có vua, có quan, có thiết quân luật, giấy tờ hộ tịch ở thời cổ đại. Sự thật là bản chất của Xích Quỷ không bao giờ là một nhà nước phong kiến. Nó là một liên minh các bộ lạc Bách Việt khổng lồ. Bách Việt ở đây không phải là một dân tộc đơn nhất, mà là hàng trăm nhóm tộc người phân bố khắp phía nam sông Dương Tử. Từ Điền Việt ở Vân Nam, Mân Việt ở Phúc Kiến, Âu Việt ở Quảng Tây, cho đến Lạc Việt ở Bắc Bộ nước ta. Dù có thể nói những ngôn ngữ có phần khác biệt, nhưng tất cả các bộ lạc này đều chia sẻ chung một ADN văn hóa, một nền tảng cốt lõi không thể trộn lẫn với người Hán phương Bắc. Họ đều thạo nghề xông nước, trồng lúa nước thay vì lúa mì, ở nhà sàn để tránh thú dữ, có tục cắt tóc ngắn, xăm mình để đối phó với thuồng luồng, nhai trầu, nhuộm răng đen và tôn thờ mặt trời. Cái tên nước Xích Quỷ mà Ngô Sĩ Liên ghi chép thực chất là một danh xưng mang tính chất bao trùm, một chiếc ô khái niệm dùng để chỉ toàn bộ không gian văn hóa Bách Việt rộng lớn ấy. Và nếu hiểu Xích Quỷ là một liên minh, thì Kinh Dương Vương là ai? Rõ ràng, ngài không phải là một vị vua ngồi trên ngai vàng sơn son thiếp vàng, mặc hoàng bào như trong các bộ phim truyền hình. Trong thời kỳ Hồng Hoang, đối diện với thiên nhiên khắc nghiệt của vùng Sình Lầy phương Nam và đặc biệt là sự nhòm ngó, bành trướng từ các bộ tộc du mục thiện chiến phương Bắc, các bộ lạc nông nghiệp nhỏ lẻ không thể tự sinh tồn. Họ buộc phải liên kết lại. Kinh Dương Vương rất có thể là một thủ lĩnh kiệt xuất, người có tầm ảnh hưởng lớn nhất trong một bộ lạc hùng mạnh nhất của liên minh lúc bấy giờ. Hoặc vĩ mô hơn, Kinh Dương Vương là một tước hiệu truyền đời, giống như Pharaoh của Ai Cập hay Thiền Vu của Hung Nô, đại diện cho quyền lực thống nhất, là thủ lĩnh tinh thần của toàn bộ khối cư dân Bách Việt ở phương Nam. Ngô Sĩ Liên không hề bịa đặt lịch sử. Ông chỉ đang dùng ngôn ngữ của thế kỷ 15, mượn lăng kính của tư tưởng phong kiến để thể chế hóa lại một thực thể văn hóa vĩ đại đã tồn tại trước đó hàng ngàn năm mà thôi. Nhưng nếu thực thể ấy vĩ đại, hùng mạnh và rực rỡ đến vậy, tại sao nó lại mang cái tên là Xích Quỷ? Một cái tên vừa nghe đã thấy sự rùng rợn, tà mị và đầy tính hạ thấp. Bí ẩn về danh xưng quỷ đỏ này thực chất chứa đựng một câu chuyện vô cùng chua xót về sự va chạm văn hóa và những cuộc chiến đẫm máu mà chúng ta sẽ cùng bóc tách ngay sau đây. Chào mừng các bạn đến với phần hấp dẫn nhất của video ngày hôm nay. Nếu chúng ta đã công nhận sự vĩ đại của nền văn minh lúa nước phương Nam, thì lúc này một nghịch lý khổng lồ sẽ xuất hiện. Các bạn hãy thử nghĩ xem, có một dân tộc tự tôn nào trên thế giới lại đi đặt tên cho vương quốc của mình là quỷ hay không? Xích Quỷ dịch sát nghĩa ra chính là con quỷ màu đỏ. Trong văn hóa hiện đại, từ quỷ mang ý nghĩa vô cùng tà mị, gớm ghiếc và độc ác. Chẳng lẽ tổ tiên chúng ta lại tự hạ thấp mình, tự nhận mình là ma quỷ? Chắc chắn là không. Người xưa không hề ngốc. Sự mâu thuẫn này chỉ có thể được giải thích khi chúng ta gỡ bỏ lăng kính của người hiện đại và đặt cái tên Xích Quỷ vào đúng bối cảnh của một cuộc va chạm văn hóa và ngôn ngữ tàn khốc nhất thời cổ đại. Hãy cùng soi sử bổ đôi cái tên này ra để phân tích. Đầu tiên, tại sao lại là xích, tức là màu đỏ? Để giải mã chữ xích, chúng ta phải quay lại cội nguồn gia phả của Kinh Dương Vương. Theo ghi chép, Kinh Dương Vương là cháu ba đời của Viêm Đế Thần Nông. Chữ Viêm trong tiếng Hán cổ được ghép từ hai chữ hỏa chồng lên nhau, mang ý nghĩa là ngọn lửa cháy rực rỡ nhất, nóng bỏng nhất. Mà ngọn lửa thì có màu gì? Chính là màu đỏ, tức là chữ xích. Chưa dừng lại ở đó, nếu xét theo thuyết âm dương ngũ hành của phương Đông, vũ trụ được chia làm 5 phương. Phương Bắc lạnh lẽo thuộc hành thủy, tượng trưng bởi màu đen. Trong khi đó, phương Nam nóng bức thuộc hành hỏa và màu đại diện cho phương Nam chính là màu đỏ. Hơn thế nữa, cư dân Bách Việt là những người làm nông nghiệp lúa nước. Sự sống còn của mùa màng phụ thuộc hoàn toàn vào ánh sáng mặt trời. Tín ngưỡng cốt lõi của họ là bái Vật giáo, thờ thần mặt trời, điều đã được khắc họa vĩnh cửu qua hình ảnh ngôi sao chói lọi ở chính giữa mọi mặt trống đồng Đông Sơn. Như vậy, chữ xích
hoàn toàn không mang ý nghĩa man dợ. Nó là màu của lửa, màu của ánh mặt trời, màu của sự sống và là định vị không gian tự hào của một đế chế rực rỡ ở phương Nam. Nhưng chữ quỷ thì sao? Tại sao ánh mặt trời rực rỡ ấy lại bị gắn với chữ quỷ? Đây chính là lúc chúng ta phải nhìn nhận sự thật. Xích quỷ rất có thể không phải là cái tên mà tổ tiên ta tự gọi mình. Nó là một danh xưng ngoại lai, một cái tên miệt thị mà các bộ tộc Hoa Hạ ở lưu vực sông Hoàng Hà phương Bắc đã gán cho người phương Nam. Hãy thử đặt mình vào góc nhìn của người Hoa Hạ cổ đại. Họ sống ở phương Bắc, mặc áo trùng dài, để tóc dài, di chuyển bằng xe ngựa và tự coi mình là trung tâm của nền văn minh, tức là Trung Hoa. Khi những người Hoa Hạ này tiến xuống phương Nam, họ đã nhìn thấy gì? Họ thấy những con người sống trong đầm lầy sình lầy, di chuyển bằng thuyền độc mộc. Những con người này cắp tóc ngắn xõa xượi, trên da thịt xăm trổ đầy hình thù của thuồng luồng, giao long. Đặc biệt, người phương Nam có tục nhai trầu, miệng lúc nào cũng nhổ ra những dòng nước màu đỏ tươi như máu. Và khi họ cười, hàm răng lộ ra đèn bóng đầy bí hiểm. Trong con mắt của những kẻ tự xưng là văn minh phương Bắc, hình ảnh những chiến binh Bách Việt xăm mình, nhuộm răng đen, miệng đỏ au, lao ra từ trong rừng rậm, quả thực vô cùng đáng sợ. Kẻ thù đã gọi tổ tiên chúng ta là những con quỷ đỏ, xích quỷ. Đó là một cách gọi mang tính ác quỷ hóa, nhằm hạ thấp và coi cư dân phương Nam như những sinh vật man dợ, phi nhân tính để dễ bề lấy cớ chinh phạt. Ngoài góc nhìn nhân chủng học, chúng ta còn một cách giải mã khác mang đậm tính thiên văn và tâm linh. Trong hệ thống thiên văn học cổ đại, bầu trời được chia thành nhị thập bát tú, 28 chòm sao. Phương Nam được cai quản bởi thánh thú Chu Tước, con chim màu đỏ. Và các bạn biết không, một trong những chòm sao quan trọng nhất nằm ở phương Nam chính là sao Quỷ, Quỷ Tú. Gọi xích quỷ rất có thể là cách người xưa định vị một vương quốc nằm ở phía Nam dưới sự chiếu mệnh của chòm sao Quỷ. Hơn nữa, người phương Nam có tín ngưỡng vạn vật hữu linh, thờ phụng linh hồn tổ tiên và các vị thần tự nhiên. Trong ngôn ngữ cổ, ranh giới giữa thần và quỷ rất mong manh. Những thực thể siêu nhiên mà người Việt tôn thờ như thần Tây, thần sông, thần núi lại bị các sử gia nho giáo phương Bắc ghi chép gộp chung lại thành quỷ thần. Thứ mà phương Bắc gọi là ma quỷ, thực chất lại chính là những vị thần linh linh thiêng bảo hộ cho xóm làng phương Nam. Tổng hợp tất cả lại, cái tên xích quỷ ghi trong Đại Việt Sử Ký Toàn Thư thực chất là một vết sẹo của lịch sử. Nó là sự pha trộn giữa lòng tự hào về phương Nam rực lửa, mặt trời rực rỡ, nhưng đồng thời cũng gánh trên mình sự miệt thị, bóp méo của những kẻ đi chinh phạt. Ngô Sĩ Liên khi chép lại lịch sử từ những mảnh vỡ dân gian và thư tịch cổ của phương Bắc đã vô tình hoặc cố ý giữ lại cái tên đầy uẩn khúc này. Xích quỷ không phải là cách tổ tiên ta tự gọi. Nó là tàn tích của một cuộc chiến tranh sinh tồn khốc liệt kéo dài hàng thiên niên kỷ. Sự va chạm đó đã dẫn đến những cuộc tàn sát và đồng hóa kinh hoàng. Và đó cũng chính là lý do, là câu trả lời tàn nhẫn nhất cho câu hỏi: tại sao một đế chế vĩ đại như vậy lại hoàn toàn biến mất khỏi chính sử? Mời các bạn cùng mình bước sang phần tiếp theo để chứng kiến quá trình lịch sử bị tẩy xóa. Các bạn thân mến, nhân loại có một quy luật vô cùng tàn nhẫn. Lịch sử luôn được viết bởi những kẻ chiến thắng. Một đế chế rực rỡ, một liên minh Bách Việt vĩ đại trải dài khắp phương Nam, làm thế nào có thể bốc hơi khỏi dòng chảy của thời gian một cách sạch sẽ đến như vậy? Câu trả lời rất phũ phàng. Nền văn minh ấy không tự nhiên biến mất, nó đã bị xóa sổ có chủ đích. Hãy nhìn vào sự trỗi dậy của các triều đại Hoa Hạ ở phương Bắc. Từ một bộ tộc ở lưu vực sông Hoàng Hà, họ bắt đầu quá trình bành trướng, không ngừng tràn xuống phương Nam để tìm kiếm không gian sinh tồn và tài nguyên. Cuộc va chạm giữa văn minh du mục lúa mì của phương Bắc và văn minh nông nghiệp lúa nước của phương Nam không chỉ là sự tranh giành đất đai. Đó là một cuộc chiến tranh hủy diệt và đồng hóa khốc liệt bậc nhất trong thế giới cổ đại. Khi Tần Thủy Hoàng xua 50 vạn quân vượt dãy Ngũ Lĩnh đánh xuống Bách Việt, và sau này là nhà Hán tiếp tục ách đô hộ, họ không chỉ muốn cướp đất, họ muốn nhổ tận gốc rễ văn hóa của người phương Nam. Các bạn có nhớ sự kiện Phần Thư Khanh Nho,
đốt sách chôn nho của nhà Tần không? Nếu tổ tiên Bách Việt của chúng ta từng có những thư tịch cổ, từng có hệ thống chữ khoa đầu ghi chép lại thời kỳ hoàng kim của nước Xích Quỷ, thì chắc chắn tất cả đã bị thiêu rụi thành tro bụi trong những cuộc thanh trừng văn hóa tàn bạo đó. Đỉnh điểm của sự xóa sổ này là hành động của Phục Ba tướng quân Mã Viện thời Đông Hán. Lịch sử chép rằng Mã Viện đã điên cuồng thu gom và đúc chảy hàng vạn chiếc trống đồng của người Việt để đúc thành ngựa đồng dâng lên vua Hán. Tại sao lại là trống đồng? Bởi vì trống đồng không chỉ là nhạc cụ, nó là quyền trượng của thủ lĩnh, là cuốn bách khoa toàn thư, là cuốn sử bằng đồng, khắc ghi lại toàn bộ vũ trụ quan và ký ức của người phương Nam. Nấu chảy trống đồng chính là tước đoạt đi tiếng nói, là đập nát tư liệu lịch sử chân thực nhất của một dân tộc. Khi thành quách bị san phẳng, khi chữ viết bị đốt cháy, khi trống đồng bị nấu chảy, và khi những thủ lĩnh ưu tú nhất bị tàn sát, người phương Nam còn lại gì? Họ chỉ còn lại ký ức. Để bảo vệ phần hồn cốt cuối cùng của dân tộc, những tàn dư của người Lạc Việt đã phải lùi sâu vào rừng rậm, rút xuống vùng đầm lầy châu thổ sông Hồng. Và tại đây, một điều kỳ diệu đã xảy ra. Khi không thể viết sử bằng mực, tổ tiên ta đã viết sử bằng miệng. Toàn bộ thời kỳ huy hoàng của Liên minh Xích Quỷ, của Kinh Dương Vương, của Lạc Long Quân được họ mã hóa thành những câu chuyện cổ tích, thành những truyền thuyết truyền miệng từ đời này sang đời khác. Họ dùng vỏ bọc của thần thoại để che mắt những kẻ cai trị phương Bắc. Cái cốt lõi của lịch sử đã được bảo tồn một cách hoàn hảo bên bếp lửa nhà sàn, qua lời ru của những người mẹ, người bà. Các sử gia phương Bắc đã hả hê chép vào sử sách của họ rằng phương Nam chỉ là lũ man di dợ mọi, không có văn minh, không có lịch sử trước khi người Hán đến khai sáng. Thế nhưng họ đã nhầm. Lịch sử có thể bị viết lại bởi người chiến thắng, những trang sách có thể bị bôi đen bởi quyền lực, nhưng ký ức của một dân tộc thì luôn bất tử trong những truyền thuyết. Đến thế kỷ 15, khi đất nước đã giành lại độc lập hoàn toàn, sử gia Ngô Sĩ Liên mới tự hào thu thập những mảnh vỡ ký ức ấy, kết hợp với các giã sử dân gian để chính thức phục dựng lại cái tên Xích Quỷ và Kinh Dương Vương vào bản quốc sử hào hùng của Đại Việt. Dù khoảng cách thời gian là hơn 4.000 năm, dù những ghi chép ấy vẫn mang đậm màu sắc thần thoại và có thể chưa hoàn toàn chính xác về mặt học thuật hiện đại, nhưng nó là một lời tuyên ngôn đanh thép nhất. Người Việt có nguồn cội, có một nền văn minh riêng biệt và chưa bao giờ là một nhánh phụ thuộc của phương Bắc. Chúng ta đã cùng nhau đi một chặng đường dài để bóc tách những lớp sương mù của lịch sử. Trở lại với câu hỏi lớn nhất ở đầu video: nước Xích Quỷ có thực sự tồn tại hay không? Câu trả lời là có, nhưng nó không tồn tại dưới hình hài của một quốc gia với những lằn ranh biên giới cứng nhắc hay những đạo luật khắc nghiệt mà chúng ta quen áp đặt bằng tư duy hiện đại. Xích Quỷ vượt lên trên một cái tên miệt thị, chính là minh chứng rực rỡ nhất cho một nền văn minh Bách Việt vĩ đại. Đó là một liên minh lúa nước thanh bình đã từng làm chủ toàn bộ phương Nam bao la trước khi những thảm kịch đồng hóa diễn ra. Và Kinh Dương Vương, dù ngài là một vị thủ lĩnh kiệt xuất bằng xương bằng thịt hay là một biểu tượng tập thể được truyền đời, thì ngài vẫn mãi mãi là thủy tổ đại diện cho cội nguồn, cho niềm kiêu hãnh và ý chí độc lập không thể bị bẻ gãy của người Việt. Lịch sử không bao giờ là một bức tranh hoàn hảo. Nó luôn cần những người hậu thế như chúng ta tiếp tục soi chiếu và chắp vá. Còn theo góc nhìn của bạn thì sao? Bạn nghĩ Kinh Dương Vương là một nhân vật lịch sử có thật, hay chỉ là một biểu tượng văn hóa vĩ đại được cha ông ta đắp nặn? Hãy để lại ý kiến của bạn ngay dưới phần bình luận nhé. Mình sẽ đọc và cùng tranh luận với các bạn. Nếu các bạn vẫn còn tò mò về những di sản tuyệt vời mà nền văn minh phương Nam này để lại trước khi bị xóa sổ, hãy click ngay vào video giải mã bí ẩn chữ khoa đầu đang hiện trên màn hình. Đó chắc chắn sẽ là một mảnh ghép vô cùng quan trọng để chúng ta hoàn thiện bức tranh về tổ tiên. Cảm ơn các bạn đã kiên nhẫn đồng hành cùng Xoay Sử đến những giây cuối cùng. Nếu thấy video này mang lại góc nhìn mới mẻ, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và bật quả chuông thông báo để chúng ta tiếp tục gặp lại nhau trong những hành trình giải mã lịch sử tiếp theo.
Xin chào và hẹn gặp lại!